Ở Cabramatta là vừa đến đó. Lần này là cái lần đầu tiên có một người bạn mình nha, đó cái bụng thủ cô Patricia Hồ đang mở cái cây ra để quay, chuẩn bị quay anh chị em. Ngày hôm nay trời rất là tốt quý vị, sáng sớm có mưa tí tí nhưng mà bây giờ rất là trời trong mây lặng, thấy không? Đó. Sau cơn mưa trời lại sáng. Cái thưa quý vị, khi mà chúng ta nói cái lực lượng hùng hậu mà nó đáng khinh bỉ của Cộng sản Việt Nam lúc nãy, trên dưới 10 triệu 500 ngàn cảm người ơn đó, chị Rose Nguyễn Ngọc Lục thấy là bây giờ có nhiều người vào này á, nó còn có một cái nhóm xem công cái chương trình livestream của tụi kéo mình nữa dài từ trên 150 tướng lĩnh công an ở các cấp, từ đó và kéo xuống cho tới cái anh mà tổ trưởng hay là tổ phó hay là chỉ là thổ phỉ dân phố nữa, cộng lại trên dưới 2 triệu người. Đó là lý do tại sao Việt Nam mỗi khi chúng ta thấy biểu tình đó, thường công an đông hơn dân là vậy. Tại vì chúng ta không biết người nào là dân, người nào là công an. Đây là cái máy quay này chắc của mấy anh cảnh sát quá ha. Để coi ai có phá rối gì hay không. Công an, tại những người của mình á không có được đứng gần, mình phải đứng cách xa họ 1 mét. Một tháng trên dưới có nhiệt độ 300.000 đồng Việt Nam. Thì tôi không hiểu làm thế nào mà họ có thể sắm xe hơi họ chạy, hay là họ có thể nhậu nhẹt hàng ngày. Wow, lên được 105 người đang xem rồi. Cảm ơn chị Rose Nguyễn đã giúp Ngọc Lục chia sẻ nha. Cảm ơn những quý vị đã giúp chia sẻ cái livestream này. Ngọc Lục đang cầm cái máy cho nên không có chia sẻ được, không có share được. Tí xíu nữa. 3 triệu là may mắn lắm rồi đó. Yeah. Thì làm sao mà họ có được một cái số. Ngọc Lục quay máy lại chút xíu nè để cho quý vị coi cái áo của mình hôm nay rất đẹp này ha, có cái đường chỉ tay Bộ Cộng sản từ công an cho tới đường vân tay nó kêu là hèn với Nhật và hát với dân. DNA. Công an này thực sự chỉ dùng để mà đàn áp người biểu tình, cái quý vị. Và mỗi khi đồng bào chúng ta trong quốc nội khi họ xuống đường để mà lên tiếng thì họ bị đàn áp ngay lập tức. Công an Cộng sản chính là người hèn với Nhật quay phía sau của mình nha. Đó là đồng sĩ! Đó là đồng sĩ! Đó là đồng sĩ! Tại vì thời tiết mùa thu ở tiểu bang, ở lãnh thổ, ở thủ đô Canberra thì nó rất là lạnh, nó lạnh hơn Sydney mình nhiều lắm. Hiện tại thời tiết ở đây khoảng 13 độ C, 13 độ C, cho nên quý vị có thể thấy ai cũng mặc áo ấm, khăn tròn. Và trên cổ của Ngọc Lục cũng có một cái khăn tròn của Việt Nam Cộng Hòa. Cái áo Ngọc Lục nè, có cái chỉ tay, xin lỗi. Ông là một trong những đầu tiên ở tại Sydney. Nó bị chợt anh chị, chắc chữ nó bị ngược rồi ha. Dạ. So it's in my DNA. Đó luật sư Lương Tường Quang cũng là cái cổ thụ của cộng đồng về cả hai mặt hành chính quay phía sau chút xíu nha. Phía sau Ngọc Lục đó là cái sân khấu. Cứ nằm mơ, cứ nằm mà mơ đi con. Dạ rồi, cảm ơn cái lời comment không có được hay lắm của bạn, nhưng mà ai cũng có một giấc mơ đúng không? Dạ, giấc mơ của tôi là khôi phục lại Việt Nam Cộng Hòa, giấc mơ của tôi là đem lại nền tự do Cộng Hòa cho đất nước Việt Nam, cho dân tộc Việt Nam, và luôn trong đó bạn sẽ được hưởng những cái quyền lợi của một công dân trong một đất nước Việt Nam Cộng Hòa bạn nhé. Ngọc Lục giữ máy lại nha quý vị. Phải kẹt xe dọc đường tới trễ thôi. Everything should be okay. Chương trình sơ khởi hôm nay, thưa quý vị, có lẽ mình cũng đã nhớ hết trơn. Bây giờ Ngọc Lục đã thấy là có một cái chủ đề hôm nay chính là chủ đề biểu tình quốc phòng 30 tháng 4 rủa rồi. Nhưng mà xin lỗi nha, Ngọc Lục không có tay để mà block quý vị đâu, cứ tự nhiên, cứ thoải mái. Tại vì những lời mà các bạn bình luận ở đây đó, nó sẽ nói lên được cái văn hóa đồi trụy, đồi tệ của quý vị như thế nào. Nhá. Sau khi biểu tình ở đây, chúng ta sẽ kéo nhau vào bên Việt Nam War Memorial, cách đây khoảng 20 phút lái xe cái ông Hồ vào Hồ Chí Minh á, cho chiến sĩ Úc Việt. nó rất là xấu xa, nó không có gì tốt đẹp hết trơn á, mà đem đi khoe cả thế giới. Again, luật sư Toàn, please come to the stage. Okay, luật sư Toàn Nguyễn cũng đã đến rồi, anh ta đi từ cái chuyến hình như là ở Cabramatta đó, ở dạ, thưa toàn thể quý đồng hương, trước hết thì thay mặt cho ban tổ chức cũng như cộng đồng người Việt tự do Liên bang Úc Châu, chúng tôi xin chào đón quý vị đến với cái buổi biểu tình trước Tòa đại sứ Cộng sản sáng hôm nay. Rồi, lễ khai mạc bắt đầu nha quý vị. Đây. Như thường lệ thì chúng ta sẽ có hô hào một vài khẩu hiệu và chúng ta sẽ chính thức bắt đầu khi tất cả các cái xe bus có mặt ở tại đây, thì chúng ta còn một vài chiếc xe bus nữa sẽ đến.
Trước khi chúng ta bắt đầu thì chúng tôi xin nói một vài câu tiếng Anh để cho bữa nay các bạn khá trẻ là có như các gió, em bắt đầu trẻ, gió rồi. chỉ có một ít thôi, tuy nhiên thì để cho các em hiểu thêm tại sao chúng ta có mặt ở đây hôm nay. To all our friends who speak little Vietnamese or no Vietnamese at all, on behalf of the Vietnamese community in Australia, we are here today on the 30th of April to protest against the Vietnamese Communist government for their atrocities, corruptions and bad management of Vietnam since the war ended in 1975. The majority of us are here to raise our voice against the useless Vietnamese Communist government. Whatever you see on the surface now in terms of Vietnam as a country is only the surface. What's underneath that government? What's underneath in terms of environmental disasters, etc., is very, very bad. And for the interest of the Vietnamese people, we are here to raise our voice so that at least some of our message will get into these thick heads to know that they are now running the country, not to the better interest of the majority of Vietnamese in Vietnam. There are at the moment no freedom of speech in Vietnam. They claim to have over 3,000 newspapers outlets, but only a few. Sorry, all of them are controlled by the Vietnamese Communist government. We are here today to raise our voice to protect the sovereignty of Vietnam. The Vietnamese Communist government is a puppet to the Chinese Communists. Whatever is happening in the UN Council election meeting and election in the last few months is a proof that they wouldn't dare to be a self-government country to speak up themselves for the better interest of the Vietnam people and for the world. They did not support the Ukraine people. That is also to say that they are cowards. They weren't there to speak up as a sovereign country. 2018. Although 47 years passed since 1975, but the majority of us here in Australia still have thoughts and relatives in Vietnam and believe that our voice is one day will be heard by government around the world and also the people in Vietnam. So that's why we are here to rally and protest against the Vietnamese Communist government. We are not here just to ask for the sovereignty of Vietnam. We are here to protect the Australian interests as well. We are here to protect the sovereignty of Australia as well, ladies and gentlemen. You know why? Because China Communists and the Vietnamese Communists, they are the same ideology. They have the same ideology, ladies and gentlemen. All right? And have you seen how much Australian government been gagged or silenced by the Chinese Communist regime? We are not here just down the Vietnamese Communist regime only, but we are here to also protesting, voice our concerns about the infiltration of the communist ideology. And this includes the Chinese ideology and the Vietnamese communist ideology as well onto Australian soil. The soil that we actually enjoy our freedom, ladies and gentlemen. Over the past few months, you would have heard that the military base có lần thì mình sẽ nói thêm về vấn đề đó riêng nhé. Bây giờ mình tập trung vô quay cái buổi biểu tình ngày hôm nay. So, ladies and gentlemen, by voicing our concerns against communism ideology, it's not just protecting the sovereignty of the freedom rights, the freedom values for Vietnam, but we as Australians, we are protecting rất là the nhiều interests media, and những the người sovereignty truyền thông, những of nhà truyền thông, Australia. những We nhà are làm protecting livestream the values that we quay Australians live love, ngày hôm nay nha quý vị, chứ không So phải join chỉ with một me kênh and một call lượt đâu for nhé. freedom for Vietnam. For Vietnam. Freedom for Vietnam. Freedom for Vietnam. Ladies and gentlemen, we do need to call freedom for Australia as well. Because why? We want Australian freedom to remain for the foreseeing future as well. So join with me and call freedom for Australia. When I call for freedom, you guys have for Australia. Freedom for Australia. Freedom.
you might question me that why am I calling for freedom Australia? We do have freedom. Yes, we do. But our freedom is being compromised, being hindered by the foreign force at the moment. And I question that very much. I understand coming from the country that have limited freedom, have no freedom. Okay, I understand the values of what freedom is. I understand and I'm concerned that my children's future in Australia, the freedom might be hindered. The freedom might be compromised. And I'm not here, I cannot be here to protect Rất là nhiều their người làm freedom for livestream them. và rất là So nhiều what truyền I'm thông nha quý doing vị. now is trying to bring Là to the quý vị attention of không the có Australian coi được people cái that our livestream freedom của Ngọc Lục thì values cũng vẫn is còn rất là nhiều under truyền threat thông at khác the nha. moment. Dạ. Ladies and gentlemen. Chúng ta không So phải là this chỉ is có một why mình đâu, I'm we're not calling for alone. freedom for Australia, because I think that Australia is a beautiful country. Everyone respect and values Người the đang phát freedom biểu of democracy là ông Chủ tịch Cộng đồng and our values tiểu in bang Australia. Victoria, This is why, ladies cựu and gentlemen, why Chủ we tịch are Cộng đồng gathering Liên to bang actually Úc express Châu. our concerns. We raise our voice. Of course, our voice is actually louder than normal. We also raise our concern, and that concern there is very legitimate, ladies and gentlemen. So the cause of this freedom compromise is actually communism. So down with the Vietnamese communism. Down, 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 down. Ladies and gentlemen, like Mr. Bond, President of Victoria, was saying, yes, it is important that we protect the hard-earned freedom and democracy that we have, even in Australia. Those freedom and the value of democracy will be compromised if we relax too much and we also too trusting of the Chinese. We have seen the big threat from China. Please do put the interest of the people, the sovereignty of the country, and the entirety of our Gió nation nó làm cho cái before ngọn của any mình nó economic ra trade. và nó ngang quý vị có thể Trade thấy should là never come before the human rights and the sovereignty of any country, including Australia. In respect to our protest today, ladies and gentlemen, we would like to declare upfront that we do not hold any prejudice against Vietnam as a country. That's our motherland. We love that very dearly. We don't have any prejudice against our people back home. Those are our people. We are here to protest against the communist government. We're here to condemn those knuckleheads in power. Those among the 200,000 members of the Central CPV, the Communist Party of Vietnam. Hello. Those are the ones who rule the country by force. Those are the ones who turn a blind eyes on the Chinese invasion to our water. Em đang nói chuyện For the murder of our fishermen in the East Sea of Vietnam. Those are the people that we are against, not the country of Vietnam or the people of Vietnam. Đại Hồng Cộng sản! Đại Hồng! Đại Hồng Cộng sản! Đại Hồng! Đại Hồng Cộng sản! Đại Hồng!